Mình đang ở đâu thế này? Chẳng phải mình đang ở văn phòng sửa văn bản sao? Chẳng lẽ mình xuyên không rồi? Đừng đánh ta, đừng đánh ta mà. Xem chừng đây là thời đại lễ băng nhạc hoại. Ta lại trở thành một kẻ vô dụng thế này sao? Đã đến đây thì hãy an tâm mà ở lại. Võ lực không đủ thì dùng trí tuệ để chinh phục. Trấn ca, người của Tào Bang đông quá, làm sao đây? Đánh không lại thì chạy, bảo mạng là trên hết. Lũ nhãi danh, cút ngay cho lão tử. Lưu Trấn, đồ khốn kiếp nhà ngươi, Tào Bang chủ sẽ không tha cho ngươi đâu. Mau chạy về nhà đi huynh. Huynh, mau chạy. Trên người nguyên chủ cũng chỉ có miếng ngọc này là đáng giá. Mong nó có thể giúp ta vượt qua cửa ải này. Tiệm cầm đồ Lâm Thị. Một miếng ngọc bội gia truyền, chất ngọc thượng hạng, sáng trong như nước. Bảo vật thế này mà lại đem đi cầm cố. Chẳng lẽ ngươi là hậu nhân của Phạm Dương Lưu Thị trong truyền thuyết? Ta nói đúng rồi sao? Cầm được thì cầm, không cầm được ta đổi tiệm khác. Miếng ngọc bội này chỉ đáng 2 lượng. Nhưng 2 lượng bạc này chẳng thể làm nên uy phong của Phạm Dương Lưu Thị. Nói, tại sao ngươi lại mạo danh Phạm Dương Lưu Thị? Không sợ bị vạch trần, mất mạng không có đất chôn thân sao? Cô nương hà tất phải làm khó tại hạ? Cũng giống như việc cô cải trang nam như vậy, chẳng qua cũng chỉ là thủ đoạn trong thời loạn thế mà thôi. Nhưng vốn dĩ ngươi có thể chọn thủ đoạn khác mà. Cô nương nói đùa rồi. Đổi một thủ đoạn, chứng tỏ các người vẫn còn lựa chọn. Còn chúng ta thì sao? Chúng ta đã không còn lựa chọn nào khác. Đường cùng rồi. Là Hướng Vãn lỡ lời. Công tử đại nghĩa, Hướng Vãn tự thấy không bằng. Công tử xin dừng bước. Lời này vốn không phải là điều một kẻ làm thuê như ta nên nói. Nhưng vật này nhìn qua đã biết không phải của người tầm thường. Nếu ngài vì chút bạc lẻ mà đánh mất cơ duyên sau miếng ngọc này, thật sự là được không bù mất. Mong ngài suy nghĩ kỹ. Thời bình chuộng cổ vật, thời loạn chuộng vàng ròng. Nếu có thể đổi lấy chút bạc để sinh tồn trong thời loạn này, cũng là xứng đáng. Miếng ngọc bội này không phải người thường có thể sở hữu. Dù hắn không phải Phạm Dương Lưu Thị, chắc chắn cũng xuất thân từ thế gia vọng tộc. Cộng thêm lời nói hành động của người này, tương lai chắc chắn không phải vật trong ao. Cha nói, làm ăn cần nhất chính là con mắt nhìn người, phải biết coi hàng hiếm. Người này biết đâu chính là món hàng quý của ta. Ta thấy ngài không phải là kẻ tầm thường, tương lai chắc chắn sẽ làm nên nghiệp lớn. Đây là toàn bộ của ta. Nếu tương lai ngài có thể mở ra một con đường sống, có thể che chở cho ta một chút không? Đa tạ cô nương. Đại ân của cô nương, Lưu Trấn xin ghi lòng tạc dạ, sau này nhất định báo đáp. Cáo từ. Trà quán. Trong thời loạn thế này, không ngờ vẫn còn một mỹ nhân tâm tư thuần khiết đến vậy. Nghe gì chưa? Thanh Trúc Đường bị một tên côn đồ đánh bại thảm hại, sau khi về liền bị Tào Bang tiêu diệt. Mấy bang phái này chẳng có cái nào ra hồn cả. Chúng tự đánh nhau thì liên quan gì đến chúng ta? Sao lại không liên quan? Tào Bang không có tiền xử lý tên côn đồ kia, đang đi từng nhà đòi tiền bảo kê đấy. Tiệm cầm đồ Lâm Thị phía trước, chỉ vì không chịu đưa tiền, hai cha con đã bị Tào Bang bắt đi rồi. Còn ăn, đi thôi.
Tiểu nương tử, lại đây nào. Tào Bang, đừng trốn nữa, lên đây. Súc sinh, đồ súc sinh, buông con gái ta ra, buông con gái ta ra. Ta cho ngươi trốn này, cho ngươi trốn này. Bỏ cái tay bẩn thỉu của ngươi ra. Lũ cặn bã các ngươi, còn muốn đòi thảo phạt Lư công tử sao? Tưởng mình là cái thứ gì chứ? Một lũ chuột cống trong rãnh nước. Tưởng trời tối là có thể xưng bá thiên hạ rồi sao? Chẳng biết rằng trời rồi sẽ sáng. Tay sai của Tào Bang. Cô nương này tính khí cũng lớn thật. Nói hay lắm. Tránh ra. Tào Bang chủ. Tiểu mỹ nhân, tính tình cũng mạnh mẽ đấy. Ta nói cho ngươi biết, một lát nữa để huynh đệ ta xử ngươi ra trò, để xem ngươi còn ngang bướng thế nào. Được rồi, ban cho các ngươi đấy. Buông con gái ta ra. Thả con gái ta ra. Đừng chạm vào ta. Đừng chạm vào ta. Lâm cô nương đã nói, các ngươi bỏ cái tay bẩn thỉu ra. Các ngươi biết hả? Lư Chấn, Tào Bang chủ, trăm nghe không bằng một thấy. Chỉ là đáng tiếc, gặp mặt không bằng nghe danh. Ta đánh, lấy mạng hắn. Dừng tay, bằng không ta sẽ lấy mạng cô ta. Ta, Phạm Dương Lư Thị, không oán không thù với Tào Bang các ngươi. Ta chỉ là không nhìn nổi Tào Bang chủ lại không biết thương hoa tiếc ngọc như vậy. Coi như chuyện hôm nay bỏ qua. Tào Bang chủ thấy thế nào? Không được. Nếu cứ dễ dàng tha cho cô ta, vậy quy củ của Tào Bang chúng ta chẳng phải thành trò cười sao? Vậy ai cũng làm thế thì hơn trăm huynh đệ Tào Bang ta còn làm ăn, còn đứng vững thế nào được? Xem ra mặt mũi của Phạm Dương Lư Thị ta ở đây còn chẳng bằng quy củ của Tào Bang các ngươi. Xem ra ngươi đây là muốn đối đầu với Lư gia ta. Công tử nói đùa rồi. Tào Bang sao dám đối đầu với Phạm Dương Lư Thị? Thế nhưng nếu chỉ dựa vào một câu nói của công tử mà thả họ đi, vậy chẳng phải làm nhục uy danh của Tào Bang sao? Xem ra Tào Bang chủ có chút nghi ngờ đối với thân phận của ta nhỉ? Chỉ bằng thế này, chúng ta đánh cược đi. Trong vòng 3 ngày, coi như hai cha con này là khách quý của Tào Bang. Trong vòng 3 ngày, ta sẽ để họ bình an vô sự rời khỏi Tào Bang. Nếu ta thua, ta sẽ không can thiệp vào chuyện này nữa. Nhưng nếu ta thắng, mong Tào Bang chủ bãi bỏ quy củ của Tào Bang đi, để hai cha con họ bình an rời khỏi đây. Có được không? Được. Vậy ta sẽ chờ đợi công tử Quang Lâm. Lâm cô nương yên tâm, Lư Chấn nhất định sẽ đến cứu cô. Đợi ta. Tào phủ. Bang chủ bớt giận. Lần này chúng ta cũng không hẳn là hoàn toàn bị lừa. Người này trước kia đúng là một kẻ côn đồ, nhưng cách đây không lâu hắn tuyên bố mình là cái gì? Cái gì mà Phạm Dương Lư Thị luôn ẩn cư bên ngoài. Kẻ này biết yêu thuật, hơn nữa còn biết chế tạo vũ khí. Nghe nói người bị vũ khí của hắn làm bị thương, cho dù không mất mạng cũng sẽ toàn thân tê liệt, vô cùng đáng sợ. Bang chủ, hắn có thể khiến ngọn núi đã bị đào sạch rau dại trở lại thành thức ăn. Hắn còn làm ra mấy thứ kỳ quái lạ lùng. Hiện nay Thanh Trúc Đường đều đã bị hắn chiếm đóng. Rất nhiều người đều đã đi theo hắn rồi. Được rồi, khốn nạn. Ta thấy hắn chính là muốn dẫm lên chúng ta để lập uy. Nếu để hắn đắc thủ, thương nhân ở đây chắc chắn sẽ quy thuận hắn. Giang hồ cỏ mang cũng sẽ sinh lòng kính sợ hắn. Vậy phải làm sao đây bang chủ? Bang chủ, yêu thuật của tên Lư Chấn này chúng ta không dễ đối phó đâu. Yêu thuật, ta thấy chẳng qua chỉ là mấy thứ
Kỹ xảo tầm thường mà thôi. Vâng. Truyền lệnh xuống, tăng cường cảnh giới. Tuyệt đối không được để chúng có cơ hội tiếp cận Tào Bang. Vâng. Đi mau. 3 ngày sau. Khốn kiếp. Thằng họ Lư kia đúng là đồ rùa rụt cổ. Làm lão tử đợi không 3 ngày. Không hay rồi. Không hay rồi bang chủ. Bên ngoài có rất nhiều người đến. Cho chúng tôi cháo ăn đi. Cho chúng tôi cháo ăn đi. Cho chúng tôi đồ ăn đi. Cho chúng tôi đồ ăn đi. Tào phủ. Chuyện này là sao? Sao lại nhiều lưu dân thế này? Cho chúng tôi vào. Cho chúng tôi ăn. Không biết tin tức từ đâu ra. Nói là Tào Bang sắp mở cháo trần tế. Lũ lưu dân này 3 ngày trước đã bắt đầu vào thành rồi. Cứ vây quanh ở đây không chịu rời đi. Cứ nhắm vào cổng lớn của chúng ta. Mau, mau đóng cửa lại. Đừng để bọn chúng vào. Cho chúng tôi vào. Đừng để bọn chúng đóng cửa. Bọn chúng chắc chắn có lương thực. Bọn chúng chắc chắn có lương thực. Mở cửa ra. Mở cửa ra. Trấn ca, huynh quả nhiên liệu sự như thần. Hóa ra đám lưu dân này là do huynh gọi đến để gây áp lực cho Tào Bang. Lại còn dễ dàng như vậy đã cứu được Lâm cô nương. Lâm cô nương có ơn với ta. Có thể không tốn một binh một tốt mà cứu được 2 cha con cô. Thật là vạn hạnh. Lâm phụ, chẳng qua chỉ là chút bạc lẻ, vốn không phải chuyện gì to tát. Công tử vậy mà lại dốc hết sức lực cứu mạng 2 cha con ta. Lâm mỗ đời này nhất định dốc toàn lực báo đáp công tử. Mau dừng lại. Loạn thế chẳng dễ dàng. Ai cũng chỉ vì muốn sống. Nhưng có thể thấy trước, Tào Bang từ nay về sau chắc chắn sẽ coi Lư gia trại ta là cái gai trong mắt, cái rằm trong thịt. 2 vị theo ta trở về cũng chẳng biết là phúc hay họa. Công tử đắc tội với Tào Bang cũng bắt đầu từ 2 cha con ta. Hung cát họa phúc, đó đều là mệnh số của chúng ta. Cần gì phải chấp niệm với mệnh? Chẳng phải có câu mệnh ta do ta định không do trời định sao? Lư công tử là chuẩn bị chủ động xuất kích sao? Không hổ là Lư công tử mà ta quen biết. Ta đây quả thực có một kế hay. Chẳng qua là cần 2 vị dốc sức giúp đỡ. Không biết 2 vị có thể sẵn lòng hết sức. Phu chủ. Phu chủ về rồi. Hóa ra đây chính là Lâm cô nương mà phu chủ luôn nhung nhớ. Quả nhiên đẹp như hoa. Đúng, không sai. Còn vị này chính là ân nhân của ta, Lâm cô nương. Lúc trước nếu không phải Lâm cô nương ra tay cứu giúp, Lư gia trại chúng ta sẽ không thể phát triển được như bây giờ đâu. Đúng rồi, Lâm trưởng quỹ này cùng Lâm cô nương muốn an cư lập nghiệp ở chỗ chúng ta. Những việc này đều do nương tử quản lý, ta sẽ không nhúng tay vào. Xi măng trộn thế nào rồi? Còn Lưu Huỳnh đã tìm thấy chưa? Đúng rồi, tiêu thạch. Miếng tiêu thạch lớn như vậy ta tìm không thấy nữa. Ta phải mau chóng tìm ra nó. Thuốc súng. Việc chế tạo thuốc súng đã không thể chậm trễ. Phải biết rằng Tào Bang này sau này nhất định sẽ coi Lư gia trại chúng ta là cái gai trong mắt. Nương tử, ta còn một cách cải tiến uống nước. Ta phải mau đi thử nghiệm đây. Tính tình của phu chủ luôn luôn hoạt bát như vậy. Mong Lâm cô nương đừng trách. Cưới vợ thì đã sao? Lâm Hướng Vãn ta không thua kém bất kỳ ai. Lư gia trại họ vừa rồi không đánh nhau chứ? Không có. Tại sao phải đánh nhau? Đã như thế rồi mà vẫn chưa đánh nhau sao? Không có.
Trấn ca, huynh không lẽ thích xem phụ nữ đánh nhau đấy chứ? Trấn ca, có phải huynh muốn nạp Lâm cô nương làm thiếp không? Trấn ca, huynh thích Lâm cô nương thì cứ giữ lại đi. Tẩu tử chẳng qua chỉ là tỷ thiếp huynh mua về, cô ấy sẽ không để ý đâu. Sao có thể như thế được? Ta đã cưới Lăng Xương thì chỉ có thể thừa nhận Lăng Xương là người vợ duy nhất của ta. Đàn ông mà, tam thê tứ thiếp chẳng phải rất bình thường sao? Hơn nữa, hai vị tỷ tỷ đều một lòng với huynh. Đến lúc đó, tẩu tử ngủ bên ngoài, Lâm cô nương ngủ bên giường huynh. Thằng nhóc con này. Lăng Xương tuy xuất thân là nô tỳ, nhưng nàng ấy kiến thức rộng rãi. Nếu có cơ hội để nàng ấy nhìn thấy thế giới bên ngoài, lại có tầm nhìn bao quát, sau này là một vị thừa tướng cũng không có gì là quá. Còn Lâm cô nương này, xuất thân từ thương gia, từ nhỏ đã bôn ba khắp nơi, tư duy nhạy bén, không giống với nhiều người. Sau này là một vị tướng soái tài ba, cũng không phải là quá. Tẩu tử là thừa tướng, Lâm cô nương là tướng soái. Trấn ca, huynh không lẽ là muốn làm hoàng đế đấy chứ? Không được, tuyệt đối không được. Tầm nhìn hạn hẹp. Người đây là đang mạo hiểm. Ngươi Các người nói đều có lý, nhưng chuyện này là việc bắt buộc phải làm. Sự lo lắng của Lăng Xương không sai, nhưng yếu tố thực tế không cho phép chúng ta cứ rụt rè nữa. Chúng ta cần tiền, chúng ta cần nhiều tiền hơn. Chúng ta cần tích lũy vốn liếng cơ bản nhất. Nếu không thì chỉ còn đường mất mạng. Phu chủ, tiền bạc tuy quan trọng, nhưng hiện tại lương thực còn quan trọng hơn. Mọi người trong trại khó khăn lắm mới được ăn no. Ngài lại muốn lấy lương thực đi nấu rượu, đến lúc đó cả trại chẳng phải sẽ lại chịu đói sao? Phu chủ, đến lúc đó lòng dân trong trại không yên, mọi chuyện sẽ không kịp nữa. Lương thực tuy quan trọng, nhưng tìm chút rau dại cũng có thể no bụng. Nấu rượu thì khác. Việc này một khi thành công, Lư gia trại sẽ có nguồn thu nhập cố định. Đại nghiệp của công tử sẽ được đảm bảo. Người đang xây lâu đài trên không trung đấy. Người đúng là thiển cận. Vậy nếu nấu rượu không cần lương thực thì sao? Chẳng phải là vẹn cả đôi đường sao? Quả nhiên, vận may của kẻ ham ăn không bao giờ tệ. Nhưng nhìn dáng vẻ của hai người họ, món rượu cất riêng mà ta khó khăn lắm mới ủ ra được, e là không giữ nổi rồi. Kho rượu. Đây tuyệt đối là thứ mà các thế gia quý tộc ở kinh đô chưa từng nhìn thấy. Chỉ là sản lượng quả trên núi dù sao cũng có hạn. Cho dù có lấy hết quả đi nấu rượu thì cũng không đủ. Làm sao có thể trở thành trợ lực cho ngài? Ngươi nói sai rồi. Người xưa có câu, vật hiếm thì quý. Rượu này nếu rơi vào tay lưu dân, tự khắc không đáng một xu. Đến cả giải cơn thèm cũng không được. Nhưng nếu rơi vào tay người bình thường, nhiều nhất cũng chỉ 10 mấy văn một đấu. Thứ rẻ tiền để giải thèm. Thế nhưng nếu được đóng gói cẩn thận, rơi vào tay những thế gia quý tộc, sẽ nói rõ vật này ủ rất kỳ công, thế gian hiếm có. Thứ này có thể đáng giá ngàn vàng. Quả nhiên, không hổ là người xuất thân từ thương gia. Lâm cô nương thật sự không ai sánh bằng. Sau này, nếu như trở thành thương sự chủ quản của Lư gia trại, việc buôn bán này thật sự nằm trong lòng bàn tay. Đợi sau này Lư gia trại chúng ta lương thực được mùa, mọi người đều không còn lo chuyện cơm no áo ấm nữa, rồi chúng ta hãy dùng lương thực nấu rượu. Đến lúc đó, rượu của chúng ta sẽ gọi là rượu Chí Tôn Tình Hoài. Chí Tôn Tình Hoài khiến những kẻ giàu có đó cũng trở thành túi tiền của chúng ta. Cạn ly nào, cạn ly.
Thật sảng khoái. Từ ngày mai, ta muốn rượu Chí Tôn Tình Hoài bước ra khỏi Lư Gia Trại, bán khắp Đại Giang Nam Bắc. Cố lên. Thêm một ly nữa. Cho một bầu Chí Tôn Tình Hoài. Được thôi. Rượu này thơm quá. Ta ngửi thôi đã muốn say rồi. Đây chính là rượu Chí Tôn Tình Hoài trong truyền thuyết sao? Một bầu đã 30 lượng bạc. Người thường làm sao uống nổi? Khách quan không biết đó thôi. Chí Tôn Tình Hoài này là đặc sản của Lư Gia Trại chúng ta. Mỗi tháng chỉ có 100 vò, thêm một vò cũng không có. Nếu không phải ông chủ chúng ta là bạn tốt của Lâm trưởng quỹ ở Lư Gia Trại, rượu này căn bản không có để bán. Dù giá cao như vậy, nhưng vẫn thường xuyên cháy hàng. Rượu khách quan uống hôm nay, ngày mai chưa chắc đã uống được đâu. Vậy còn chờ gì nữa? Ta cũng muốn một bầu. Ta cũng muốn. Được thôi. Tào Bang. Bang chủ bớt giận. Lư Gia Trại. Khá lắm. Ngươi dẫm lên Tào Bang ta để lập uy chưa đủ sao? Còn dám chặn đường tài lộc của ta. Đắc tội với Tào Bang ta, nhất định phải mất mạng. Chí Tôn Tình Hoài này đã chiếm lĩnh phần lớn việc làm ăn của các thế gia. Rượu của chúng ta chỉ có thể bán cho người bình thường thôi. Đi liên lạc với Tạ tiên sinh, nói rằng ta đồng ý với đề nghị của Quảng Bình Vương, mời ông ta đến Tào Bang của ta tạm trú, cùng bàn đại sự. Rõ. Đi, mau đi đi. Lư Gia Trại. Phu chủ, mọi việc trong Lư Gia Trại đã đâu vào đấy. Các tổ đội đều đã bầu ra tổ trưởng, đội trưởng. Theo yêu cầu của ngài, họ đều đã làm tròn bổn phận. Chỉ cần lát nữa qua kho lương kiểm tra lại là được. Phu chủ. Phu chủ. Ngài. Sao thế này? Khúc Viên Lê. Khúc Viên Lê là gì? Khúc Viên Lê ấy là một trong những phát minh vĩ đại nhất trong lịch sử nông nghiệp nước ta. Có nó, có thể nâng cao năng suất nông nghiệp. Vấn đề cơm áo của chúng ta sẽ được giải quyết. Cũng coi như đã đứng vững được trong thời loạn thế này. Ta còn tưởng chỉ mình ta mang tin tốt về, không ngờ Lư tiên sinh cũng có tin vui. Sao nào? Tào Bang sắp bị cô ép đến mức không còn chỗ dung thân rồi sao? Rượu của hắn vốn dĩ đã kém chất lượng. Chí Tôn Tình Hoài của chúng ta một khi xuất hiện, tất nhiên là không đối thủ. Rượu bán chạy thì tốt, nhưng e là rắc rối của chúng ta cũng sắp tìm đến cửa rồi. Ý ngài là? Trấn ca, xảy ra chuyện rồi Trấn ca. Kho lương. Giờ phải làm sao đây? Đều là lỗi của ta. Nếu hôm nay ta đi tuần tra thì đã không xảy ra chuyện này. Không, đều là lỗi của ta. Chỉ tại dạo này sống quá an nhàn, quên mất sự cảnh giác. Khi còn liếm máu trên lưỡi đao. Đều là lỗi của ta, đều là lỗi của ta. Giờ tự trách cũng vô ích. Rượu của chúng ta đã cắt đứt đường làm ăn của Tào Bang. Hắn giở trò cắt đường lương thực cũng chẳng có gì lạ. Trấn ca, huynh nói là người của Tào Bang làm sao? Rõ ràng là vậy. Khiến chúng ta tuyệt lương,
vừa có thể làm loạn quân tâm, vừa gây khó dễ cho việc nấu rượu. Thật là một mũi tên trúng hai đích, một công đôi việc. Thế phải làm sao đây? Dù bây giờ có thu mua lương thực giá cao, cũng chẳng mua được lương thực nữa rồi. Không cần lo lắng. Bây giờ, chúng ta chỉ cần làm hai việc. Thứ nhất là để cả trại được ăn một bữa no. Hai là tìm ra kẻ trộm. Nhưng mà chúng ta biết đi đâu kiếm lương thực đây? Tào Bang, rượu của ngươi vương gia đã nhận. Tuy nhiên, ý của vương gia là Tạ tiên sinh, hy vọng ngươi mang cả chí tôn tình hoài đến đây. Phiền tiên sinh chuyển lời tới vương gia. Tào Bang ta nhất định sẽ dốc toàn lực công hạ Lư gia trại. Đến lúc đó, tất cả những gì thu được đều xin dâng lên vương gia. Không được. Ta nghe nói Lưu Trấn kia xuất thân từ Phạm Dương Lưu thị, bản lĩnh thông thiên triệt địa. Đa tạ tiên sinh đã chỉ điểm. Đệ tử Tào Bang ta ai cũng biết tên họ Lưu này chỉ là một gã côn đồ. Một gã côn đồ mà hắn hiểu được kế điệu Hổ Ly Sơn. Đùa giỡn trong lòng bàn tay sao? Một gã côn đồ, sao hắn có thể cải tiến dệt vải và canh tác, chế tạo bút than, xi măng và cung nỏ? Một gã côn đồ, sao hắn biết thu nạp lưu dân, giáo hóa chúng sinh? Chỉ với mười mấy người mà đã chiếm cứ một phương. Một gã côn đồ, sao hắn có thể tạo ra loại rượu tuyệt thế này, khiến Tào Bang các ngươi bó tay chịu thua? Không được. Kẻ này nếu không thể thu phục, tương lai chắc chắn là đại địch. Ta phải viết thư cho Quảng Bình Vương, lôi kéo trước mới là thượng sách. Lão già tham lam không biết đủ. Người đâu? Bang chủ, đi mang hết lương thực cướp được từ Lư gia trại, đưa vào nhà bếp. Ta thấy kế tuyệt lương của Lưu Trấn vừa xuất ra, tất khiến Lư gia trại đường cùng. Lư gia trại. Lăng Xương, nàng ra sau nhà, cắt một ít cỏ ở đó, rồi lấy thêm ít trứng gà trong chuồng, làm món hẹ xào trứng, dùng làm bữa sáng nay. Rồi lấy mấy quả bí đỏ trên giàn, nấu thành cháo. Nhớ kỹ, phải hái quả nào chín kỹ, đừng hái quả chưa chín. Nhưng mà đống cỏ đó là để ăn sao? Còn cái quả màu đen gì đó nữa, chẳng phải dùng để ngắm thôi sao? Họ không hề biết về những loại cây này. Ta vừa hay dùng cách này để làm một biện pháp an toàn. Từ Phúc, canh giữ cổng thành, không cho bất cứ ai ra vào, đề phòng kẻ trộm lương thực lẻn vào. Vâng. Lâm cô nương, phiền cô đi lấy sổ đăng ký. Chúng ta cần phải lôi kẻ nội gián ra. Tuân lệnh. Không biết người của Tào Bang có ăn phải số lương thực đó không? Lương thực của ta đâu có dễ ăn như vậy. Tào Bang, tiên sinh. Nghe nói người đã cướp lương thực của Lưu Trấn. Tiên sinh, hắn mở cửa thành rộng rãi, chẳng phải là cố tình mời người ta đến trộm sao? Ngươi có biết không, Quảng Bình Vương muốn chiêu an Lưu Trấn đấy. Đây. Đồ khốn kiếp nhà ngươi, rốt cuộc ngươi đã cho lão phu ăn cái gì? Mau gọi lang trung, Lư gia trại. Vậy ngài là cố ý để bọn chúng đến trộm lương thực. Nói cố ý thì hơi quá lời, chỉ là do vận may của bọn chúng không tốt thôi.
Nếu là khoảng thời gian trước, đó là những củ khoai mì ngọt. Bọn chúng trộm đi cũng chẳng có vấn đề gì lớn. Chỉ tiếc là trách thì trách ở chỗ bọn chúng lại đến trộm đúng 2 ngày nay. Có gì khác biệt sao? Vốn tưởng cũng là khoai mì ngọt, giống như trước. Nhưng ai mà ngờ được, thứ đào về lại là khoai mì đắng. Nếu loại khoai mì đắng này không qua xử lý là sẽ bị trúng độc đấy. Cho nên trại chủ yêu cầu mọi người ăn tập trung, chính là để xử lý đồng loạt những củ khoai mì độc này, tránh cho mọi người bị ngộ độc, đúng không? Mọi người đều tưởng rằng khoai mì gọt vỏ ngâm trong nước là để khi nấu lên trông trắng hơn. Nhưng ta chưa nói với họ, nếu không ngâm là sẽ mất mạng người đấy. Vậy là những kẻ trộm lương thực đó thế nào rồi? Chuyện này hả? Tào Bang, người Tào Bang đều trúng cùng một loại độc. Lão Lang Trung, nếu không phải nhờ thuốc nôn kịp thời, Tào Bang e là không còn ai sống sót. May mà chư vị thuốc nôn kịp thời, độc tố còn sót lại trong người chư vị chưa đủ để lấy mạng. Lư Trấn, lão tử không đội trời chung với ngươi. Làm không xong việc, chỉ giỏi phá hỏng việc. Ta nhất định phải bẩm báo với vương gia, loại ngu xuẩn như ngươi tuyệt đối không thể giữ lại. Trại chủ quả nhiên anh minh. Lương thực này trong tay ngài là thánh vật để no bụng, đến tay kẻ địch lại trở thành vũ khí đoạt mạng. Thế nhưng theo tính cách của bang chủ đó, chỉ sợ sẽ quyết sống mái đến cùng với chúng ta. Phu chủ, vẫn là nên sớm chuẩn bị thì hơn. Các ngươi yên tâm đi, hiện tại sức chiến đấu của Tào Bang đã bị tổn hại, không dám đối đầu trực diện với chúng ta đâu. Chúng ta vẫn nên nghiên cứu kỹ hơn về cái máy chưng cất của ta. Xưởng chưng cất, kỹ thuật niêm phong này của ta vẫn cần cải thiện thêm, để tránh đến lúc đó ta còn có thể dùng cái này. Kỹ thuật niêm phong, chế tạo ra một cái máy hơi nước. Lại nói những lời kỳ quặc rồi. Gà thì là gà, làm gì có gà hơi nước nào chứ? Ta thấy ngài là muốn ăn gà luộc rồi thì có. Lư công tử, chẳng lẽ lại có phát minh sáng tạo mới sao? Đợi ta thực sự nghiên cứu ra máy hơi nước, ta sẽ khởi xướng một cuộc cách mạng công nghiệp ở ngay trong trại của chúng ta. Đợi đến lúc đó, các người sẽ biết phát minh này của ta vĩ đại đến nhường nào. Tào Bang, Tạ tiên sinh, có phải hơi quá nhẹ nhàng rồi không? Nhượng bộ? Bảo ta nhượng bộ thế nào đây? Chẳng lẽ toàn bộ Tào Bang ta không còn ai sống sót mới gọi là nhượng bộ sao? Tuy ta phụ thuộc vào Quảng Bình Vương, nhưng ta cũng đã kinh doanh ở đây nhiều năm. Huynh đệ dưới trướng cùng ta vào sinh ra tử, ta nhất định phải báo thù cho huynh đệ của mình. Lư gia trại hại mất mạng mấy chục mạng người của Tào Bang ta. Ta và Lư gia trại từ chiến tới cùng. Một người tài hoa xuất chúng như vậy, phụ Quảng Bình Vương. Quảng Bình Vương trước đây lại là một kẻ vô công dỗi nghề. Phạm Dương Lư Thị, không ngờ lại xuất hiện một nhân tài như thế. Người này nhất định phải chiêu mộ vào dưới trướng, nếu không thể thì lấy mạng. Chẳng phải là tại ngươi sao? Tham lam lương thực của người khác, còn phái người đi làm trộm, tự mình hại mất mạng thuộc hạ của mình. Phiền Tạ tiên sinh chuyển lời tới Quảng Bình Vương, Tào Bang ta và Lư gia trại tuyệt đối không thờ chung một chủ. Có hắn thì không có ta thì không có hắn. Ngài tự liệu mà làm đi. Ngươi
Đồ tiểu nhân không cùng mưu sự. Người đâu? Truyền lệnh xuống. Tào Bang từ ngày hôm nay không đội trời chung với Lư Gia Trại. Rõ. Lư Gia Trại. Thẩm Truy. Tham kiến trại chủ. Ngươi là Thẩm Truy, kẻ tự xưng mình thuộc Nằm Lòng Tứ Thư Ngũ Kinh lúc đăng ký thân phận. Đúng vậy. Ngươi có chuyện gì? Ta đã phát hiện ra gian tế, đặc biệt đến bẩm báo với trại chủ. Phát hiện gian tế? Vậy ngươi phát hiện bằng cách nào? Hôm kia, khi ta cùng mẫu thân đi đào sắn, đã từng đến kho lương. Lúc đó liền phát hiện có kẻ đang lén lút quanh kho lương. Nhưng khi ấy, hắn không có bất kỳ hành động nào đáng ngờ, nên ta đã không đề phòng. Hôm nay kho lương bị trộm. Ta xem xét lại từng người một trong trại, phát hiện kẻ đó đã biến mất. Cho nên ta khẳng định kẻ đó chắc chắn là gian tế. Tuổi còn nhỏ mà khẩu khí không nhỏ chút nào. Người có thể nhớ hết tất cả mọi người trong trại sao? Không dám. 3 tuổi ta đã thông thi văn, 5 tuổi đã tụng kinh điển. Gặp qua không quên là bản lĩnh cơ bản. Phân tích và tổng kết mới là thế mạnh của học trò. Gian tế mà ngươi nói chính là kẻ này phải không? Chính là kẻ này. Sao ngài biết được? Sao lại nhanh hơn cả ta? Một đứa trẻ 8 tuổi lại lo chuyện của người 80. Người đã phát hiện ra gian tế. Ta là trại chủ. Nếu như không phát hiện ra, chẳng phải là uổng phí làm trại chủ sao? Trại chủ lợi hại như vậy, có phải đã biết kẻ địch là ai rồi không? Có phải đã nghĩ xong kế sách đối phó tiếp theo rồi không? Nói cho ta biết có được không? Chẳng phải ngươi tự xưng là tiểu thiên tài sao? Nếu ngươi là ta, ngươi sẽ làm thế nào? Phản gián kế. Thẩm Truy, ngươi chắc chắn muốn trở thành một chiến sĩ, bảo vệ Lư Gia Trại. Tất nhiên, không chỉ mình ta, tất cả những đứa trẻ được trại chủ thu nhận đều nguyện ý vì Lư Gia Trại mà dốc hết sức mình. Nhưng các ngươi đều vẫn còn là trẻ con. Trẻ con thì nên ở trong lớp học rộng rãi sáng sủa, được bảo vệ, học tập tri thức để làm nền tảng cho tương lai. Không, chúng ta sinh ra trong thời loạn thế, đã định sẵn là không có lựa chọn, chỉ có thể trở nên mạnh mẽ mới có thể sống sót. Hiện tại có trại chủ che chở cho chúng ta, nhưng nếu trại chủ không ở đây thì sao? Nếu người lớn đều không ở đây thì sao? Chúng ta phải dựa vào chính mình. Vì vậy, đội quân trẻ tuổi xin được xuất chiến. Được. Từ hôm nay trở đi, ngươi hãy tổ chức tất cả trẻ em trong trại thành lập đồng tử quân, bảo vệ Lư Gia Trại trong phạm vi khả năng của các ngươi. Nhớ kỹ, các ngươi không phải là đội ngũ chiến đấu, mà là tương lai của cái trại này. Nay Phạm Dương Lư thị thứ mệnh chính yếu, tộc lão trong tộc lại bệnh tật không có nối dõi. Các vị tộc lão trong tộc đều có ý đồ riêng. Lúc này chính là cơ hội tốt nhất để thừa cơ xâm nhập Phạm Dương Lư thị. Một cái Lư Gia Trại nhỏ bé chẳng đáng là bao, có thể lay chuyển cả Phạm Dương Lư thị. Đó mới là lợi ích lớn nhất. Vương gia, không xong rồi. Chuyện gì? Phạm Dương Lư thị xảy ra huyết chiến. Các tộc lão mưu sát tộc trưởng nhưng bị phản sát toàn bộ. Tộc nhân của bọn họ cũng bị trục xuất khỏi Phạm Dương Lư thị. Hiện tại Lư gia đã bị Lư Chiếu Linh kiểm soát hoàn toàn. Cái gì? Lại là hắn Lư Chiếu Linh? Lui ra đi. Vâng. Lư Chiếu Linh, bổn vương và ngươi không đội trời chung. Phu chủ, ngài tỉnh rồi. Ta bị làm sao vậy?
Ngài đã hôn mê 3 ngày rồi. Mọi người đều rất lo lắng cho ngài. Đúng rồi, Hướng Vãn vừa mới về nghỉ ngơi. Còn có 4 người, họ vẫn luôn canh giữ bên ngoài. May mà ta có dự liệu trước. Nếu không, cái mạng nhỏ của lão tử đã mất rồi. Đúng rồi, có một người, hắn muốn gặp ngài. Đã đợi ở bên ngoài suốt 1 ngày 1 đêm rồi. Là kẻ nào? Hắn nói, hắn tự xưng là người Phạm Dương Lư Thị. Chẳng lẽ chuyện ta từng mạo danh Phạm Dương Lư Thị đã bị bại lộ rồi sao? Không lẽ là đến để gây chuyện đấy chứ? Lưu Chiếu Dương. Nơi này của ngươi cũng quá đỗi bần hàn rồi. Sống ở cái nơi như thế này mà cũng dám tự xưng là Phạm Dương Lư Thị ta. Đứng không ra đứng, ngồi không ra ngồi, chẳng có lấy một chút phong thái thế gia. Phạm Dương Lư Thị ta từ bao giờ lại sinh ra loại nghịch tử như ngươi? Nói, mạo danh Phạm Dương Lư Thị ta rốt cuộc là có ý đồ gì? Ngươi bị bệnh hả? The film was translated and narrated by M Media. Sướng. Kẻ thô bỉ như thế này sao xứng đáng là người của Phạm Dương Lư Thị ta? Chắc chắn là kẻ mạo danh. Tên côn đồ nhà ngươi đã tự tìm đường mất mạng rồi. Ngươi ở đây lại nhảy cái gì với ta thế? Có bản lĩnh thì qua đây đánh ta này. Ngươi ở đây ngươi còn giả vờ cái gì nữa? Ngươi, mẹ ngươi không dạy ngươi là không được dùng ngón tay chỉ vào người khác sao? Đó là cách cư xử rất bất lịch sự. Phạm Dương Lư Thị giáo dục con cháu như vậy sao? Sau này ra ngoài đừng nói là quen ta thấy xấu hổ. Thứ tử kia, ngươi là máy phát lại chuyển thế hả? Ngươi chỉ biết nói mỗi câu đó thôi sao? Thứ tử, Phạm Dương Lư Thị ta tuyệt đối không đồng ý. Ngươi là con cháu Lư tộc ta, nếu còn dám mạo danh Phạm Dương Lư Thị ta nhất định sẽ trừ khử ngươi. Khẩu khí lớn thật đấy. Phạm Dương Lư Thị ta từ bao giờ lại đến lượt một tên quan lại chi thứ nhỏ nhoi làm chủ? Ngươi chính là Tiểu Trấn sao? Điên thật. Chuyện gì thế này? Chẳng phải là kịch bản sinh tồn thời loạn thế sao? Sao lại chạy ra một người trông giống hệt nguyên chủ thế này? Đây là kịch bản thiếu gia thật giả sao? Giống quá. Quả nhiên không nằm ngoài dự đoán của ta. Ngươi chắc chắn là con trai của Chiếu Tích. Lưu Chiêu Dương, ngươi đừng tưởng rằng ngươi là con trai của đại trưởng lão thì có thể hoành hành ngang ngược. Tộc nhân nể tình cha ngươi tuổi già sức yếu nên mới dung túng cho ngươi nhiều lần. Không ngờ rằng hai cha con các ngươi lại dám ám sát thiếu chủ, còn dám trực tiếp đến tận cửa sỉ nhục. Là cảm thấy đau của Phạm Dương Lư Thị ta chưa đủ nhanh sao? Ta là ai? Ta đang ở đâu? Hắn vừa nói cái gì vậy? Ngươi bớt ngậm máu phun người đi. Đừng tưởng ngươi là tộc trưởng thì ta sợ ngươi. Cha ta thâm mưu viễn lự, các vị tộc lão sẽ không dung thứ cho ngươi làm càn đâu. Đáng tiếc thay, Phạm Dương Lư Thị đã không còn tộc lão nào nữa rồi. Tiểu Trấn, đừng sợ. Ta là đại bá của con, tộc trưởng Phạm Dương Lư Thị Lưu Chiếu Linh. Ta nhiều bệnh lại không có con nối dõi. Bao nhiêu năm nay ta vẫn luôn tìm kiếm cha con, muốn để ông ấy giúp Lư Thị tiếp tục truyền thừa. Từ giờ phút này
Con chính là thiếu chủ của Phạm Dương Lư thị ta. Cái gì? Đây là thiếu gia hào môn trở về, phiên bản cổ đại sao? Lão già vừa gặp đã đòi lấy mạng người này. Rốt cuộc là người thân hay là kẻ thù của nguyên chủ đây? Bình tĩnh. Lư tộc trưởng thứ tội. Tiểu tử lúc trước là nói bậy bạ, mạo nhận danh nghĩa Phạm Dương Lư thị, chỉ là để mưu cầu một chút sinh cơ. Trong thời loạn thế này, tiểu tử vốn xuất thân là kẻ cầm côn, tuyệt đối không thể là hậu duệ Phạm Dương Lư thị. Nếu có gì mạo phạm, xin Lư tộc trưởng trách phạt. Tiểu Trấn, con còn nhớ miếng ngọc bội này không? Đây là thứ mà ta và cha con được cha mẹ tặng khi còn nhỏ. Miếng ngọc bội này thuộc về Lư Chiếu Tích, đệ đệ đã thất lạc từ nhỏ của ta, cũng chính là cha con. Vậy nên người thật sự là đại bá của ta. Ta thật sự là hậu duệ Phạm Dương Lư thị. Người nhà ơi, ai hiểu cho tôi không? Chỉ là nói đùa một chút mà đã thành thiếu gia hào môn thật sự rồi. Lý luận ở đâu? Thiên lý ở đâu? Đại bá. Vậy nên là Quảng Bình Vương phái người đi mật báo, mới có kẻ đến hãm hại con đúng không? Quảng Bình Vương chắc là lôi kéo không thành, nên muốn dùng kế mượn dao lấy mạng người. Chỉ là hắn cũng không ngờ tới, hắn lại vô tình làm bừa mà trúng, giúp ta hoàn thành chuyện lớn trong lòng. Vô tình làm đúng thì không sai. Chỉ là tên tiểu nhân này ngay từ đầu đã chẳng có ý tốt gì rồi. Tên tiểu nhân này, con còn chưa tìm hắn gây chuyện, hắn ngược lại đã đến gây phiền phức cho con rồi. Đại bá, người có biết kẻ thù lớn nhất của Quảng Bình Vương thường ngày là ai không? Kẻ thù lớn nhất chắc hẳn chính là Hắc Kỵ Quân rồi. Vốn luôn coi thường Nhan Thế Minh, thứ tử được nâng lên làm Quảng Bình Vương. Hai bên giao tranh không dứt. Quảng Bình Vương vốn quỷ kế đa đoan, Hắc Kỵ Quân rất khó chiếm được ưu thế, hỏa lực không đủ. Vậy thì chúng ta dùng trang bị để bù vào. Đã đến lúc thể hiện kỹ thuật thực thụ rồi. Đây là trọng giáp Hắc Kỵ do con thiết kế, nặng hơn giáp thông thường một chút, có thể che chắn mọi yếu huyệt. Khi ra đến chiến trường, họ sẽ trở thành những pháo đài di động. Nhan Thế Minh, chẳng phải ngươi thích dùng âm mưu quỷ kế sao? Đến lúc đó, con sẽ cho hắn hiểu, trước sức mạnh tuyệt đối, mọi âm mưu quỷ kế đều trở nên không chịu nổi một đòn. Đại bá, người có cách nào để gửi những bức thư này đến tay tướng lĩnh Hắc Kỵ Quân không? Được, để ta sắp xếp. Phạm Dương Lư thị hiện giờ rốt cuộc ra sao rồi? Vương gia, người không được quá vui quá buồn nữa đâu. Nói, Phạm Dương Lư thị đã bị Lưu Chiếu Linh nắm giữ hoàn toàn. Hơn nữa còn công nhận Lưu Trấn là con trai của Lưu Chiếu Tích, tức là hậu nhân duy nhất của dòng đích Lưu gia. Lưu Chiếu Linh, vương gia hà tất phải nổi giận. Phạm Dương Lư thị không biết tốt xấu, tự tháo một cánh tay. Trong thời loạn thế đã rõ mười mươi, vương gia hà tất phải nổi trận lôi đình. Tạ tiên sinh, có kế sách gì không? Cái tên Lưu Trấn này nhiều lần xung đột với Tào Bang, sớm đã không đội trời chung. Nay Tào Bang đã thu về làm của riêng, lúc này không dùng thì đợi đến bao giờ? Tạ tiên sinh, việc này giao cho ngươi.
toàn quyền xử lý đi. Vương gia, không xong rồi. Hắc Kỵ quân đột kích biên giới. Trịnh tướng quân đã tử trận nơi xa trường rồi. Ngươi nói cái gì? Hắc Kỵ quân không biết từ đâu kiếm ra một loạt thiết giáp đao thương bất nhập. Trịnh tướng quân đã không thể ngăn cản nổi nữa. Hắc Kỵ quân đã liên tiếp chiếm được mấy tòa thành, sắp đến nơi này rồi. Mau, bảo vệ vương gia rời khỏi nơi này đã, tránh mặt Hắc Kỵ quân rồi tính tiếp. Tạ tiên sinh, vậy lần này ông đến là để giảng hòa sao? Kẻ thù của kẻ thù tuy không phải là bạn, nhưng có thể hợp tác. Nếu nói trên đời này còn có người hận Lư gia trại đến tận xương tủy, giống như vương gia chúng ta, thì không ai khác ngoài Tào bang chủ. Vừa có thể hả giận, vừa có thể báo thù rửa hận, lại còn có thể lập công trước mặt vương gia. Phú quý dễ như trở bàn tay này, chẳng lẽ Tào bang chủ không muốn sao? Tạ tiên sinh không phải nói Quảng Bình Vương muốn triệu an Lư gia trại, thu phục Lư trấn về làm của riêng sao? Tào bang chủ không phải nói Lư gia trại chỉ là đám ô hợp, không phải đối thủ của Tào bang sao? Tào bang chủ có dự tính gì? Tào mẫu đương nhiên là muốn thỉnh Quảng Bình Vương điều động nhân mã san bằng Lư gia trại. Vương gia đang bận đối phó Hắc Kỵ quân, đâu có rảnh mà quản cái Lư gia trại này. Vậy thì phải làm sao đây? Công thành chẳng qua là tự rước lấy nhục. Dùng tên họ phòng thủ toàn dân, hoàn toàn không có sơ hở. Hỏa công, nghe nói họ đã lắp đặt rất nhiều họng cứu hỏa, khắp nơi đều là nguồn nước. Tất nhiên chỉ có thể đi đường tắt. Tiên sinh đã sớm có mưu tính. Vậy Tào bang ta nhất định sẽ dốc toàn lực. Tiểu trấn quả nhiên lợi hại. Sau khi Hắc Kỵ quân thay giáp đen, đám quân đội của Nhan Thế Minh vừa chạm mặt đã bị đánh cho tan tác. Chiêu mượn dao lấy mạng người này của tiểu trấn, ngay cả mặt cũng không lộ, đã đánh cho Nhan Thế Minh tan tác hoa rơi. Thật sự là sảng khoái cực độ. Được người khác khen ngợi tùy sướng, nhưng cứ bị nhắc đi nhắc lại thì có chút xấu hổ thật. Ta ngại tới mức sắp đào ra nguyên căn hộ 3 phòng 1 khách rồi. Thiếu chủ, Tuy Phong, thuộc hạ có một điều chưa rõ. Người nói đi. Quảng Bình Vương nham hiểm cực độ, Hắc Kỵ quân thì hiếu sát thành tính. Cả hai đều không phải minh chủ, họ đều có khả năng trở thành kẻ thù của Lư gia. Những thứ thiếu chủ tặng hôm nay, Hắc Kỵ quân rất có khả năng sẽ tung hoành thiên hạ. Người không sợ họ không nhớ ơn nghĩa mà quay sang tấn công Lư gia trại sao? Ta cũng chưa bao giờ trông mong họ nhớ tình cũ, bởi vì ta vốn dĩ không hề ký tên. Kiêu hùng thời loạn lấy lợi ích làm đầu, đừng nghĩ đến chuyện ai sẽ nhớ tình cũ. Nếu họ mà nhớ tình cũ thì heo nái cũng biết leo cây rồi. Không đúng, ta đúng là đã từng thấy heo nái bị dồn đến mức trèo cây, nhưng Hắc Kỵ quân thì không. Vậy thì ai nói Hắc Kỵ quân bách chiến bách thắng vậy? Ta không tin đâu. Chẳng lẽ còn có thứ lợi hại hơn cả Hắc Kỵ quân sao? Theo ta, dẫn ngươi đi mở mang tầm mắt. Ca, không xong rồi. Bà Tam bị sốt cao rồi ngất xỉu rồi. Mặt mũi họ bị làm sao vậy? Sao lại trông tiều tụy thế này? Có lẽ là do hôm qua bị nhiễm lạnh, thế nên hôm nay mọi người đều cảm thấy không được khỏe. Chỉ có bà Tam bị sốt thôi sao? Mọi người cơ bản đều kèm theo triệu chứng nôn mửa và tiêu chảy. Chỉ có bà Tam là phát sốt cao.
nhưng cũng không quá nghiêm trọng, chỉ là vừa rồi có chút co giật, sau đó thì ngất đi. Phu chủ, ta thực sự không biết phải làm sao cho phải, nên mới mời người qua đây định đoạt. Tiểu Trấn, là dịch bệnh đấy. Còn người là con của, không lo không có củi đốt. Mau đem những kẻ nhiễm bệnh đi thiêu hủy. Nếu để lây lan ra ngoài, chắc chắn sẽ là tai họa diệt vong. Đại bá, họ có thể sống. Tiểu Trấn, nơi này không nên ở lâu. Nếu còn cũng xảy ra chuyện, thì họ còn sống được mấy người. Đều là do ta suy nghĩ không chu toàn. Phu chủ, ngài vẫn nên mau chóng dẫn người rời khỏi nơi này, kẻo nhiễm phải dịch bệnh. Xét từ triệu chứng, họ có khả năng là mắc bệnh đường ruột, không thể nào là lây qua không khí. Chỉ cần tìm ra căn nguyên của vấn đề thì mọi chuyện sẽ không quá nghiêm trọng. Gần đây họ đã ăn những gì? Chính là cơm tập thể ở nhà ăn. Phu chủ, ngài đã từng dặn dò tất cả thực phẩm tìm được đều phải nộp lên. Sau khi sàng lọc thống nhất, phân loại cái nào có thể ăn, cái nào có thể làm thuốc thì mới được phép sử dụng. Bà Tam cũng vậy. Phải. Từ Phúc, ngươi hãy đi một chuyến đến xưởng cồn, bảo họ đem toàn bộ cồn đã trưng cất ra đây hết cho ta. Chúng ta phải tiến hành một cuộc khử trùng toàn diện tại nơi này, để kiểm tra xem nguồn ô nhiễm nằm ở đâu. Cồn là gì? Rượu mà còn có thể thành tinh sao? Đại bá, con ở đây quả thực có việc cần phải làm. Thực sự là tiếp đón không chu đáo. Mong đại bá quay về nghỉ ngơi cho tốt. Dịch bệnh không thể chậm trễ. Tiểu Trấn, con mau theo ta đi đi. Dịch bệnh rất đáng sợ, chỉ cần sơ sẩy là mất mạng như chơi. Đại bá, mọi người trong trại đều là đến nương nhờ Lư Trấn này. Con không thể vì một chuyện nhỏ mà bỏ mặc họ không màng. Huống hồ đây là một chuyện nhỏ, nhưng đối với con, nó không quá khó giải quyết. Mong đại bá hãy quay về nghỉ ngơi cho tốt. Ta sẽ sớm quay lại thôi. Đã có hơn 60 người xuất hiện triệu chứng nôn mửa và tiêu chảy. Trường hợp nặng còn bị co giật. Có ai bị sốt không? Ngoài bà Tam ra, còn có thất thúc làm đồ gốm là có sốt nhẹ. Có ai khó thở hay đại tiện ra máu không? Hiện tại chưa phát hiện. Nôn mửa tiêu chảy dẫn đến mất nước, co thắt cơ, không sốt rõ rệt, cũng không có đại tiện ra máu hay khó thở. Vậy tình trạng này là... Dịch tả. Dịch tả sao? Các người yên tâm, tìm ra nguyên nhân sự việc là đã thành công được một nửa rồi. Chỉ cần bình thường chú trọng vệ sinh, chăm rửa tay, khử trùng nhiều hơn thì vấn đề sẽ không lớn đâu. Nhưng Lư gia trại chúng ta từ khi lập trại đến nay đều có yêu cầu rất nghiêm ngặt đối với việc vệ sinh phòng dịch. Mọi người cũng không ăn uống bừa bãi. Sao lại đột nhiên xuất hiện dịch tả được chứ? Tộc trưởng, dịch bệnh đã lây lan rồi. Thiếu chủ cứ khăng khăng làm theo ý mình, cuối cùng chỉ sợ lành ít giữ nhiều. Có cần thuộc hạ đêm nay cưỡng ép đưa thiếu chủ đi không? Lúc này mà bỏ mặc dân trại trốn chạy, chẳng khác nào tự cắt đứt gốc rễ. Việc chúng ta cần làm là giúp cậu ấy xây dựng uy tín, chứ không phải là phá hoại nó. Thuộc hạ thất lễ, xin tộc trưởng trách phạt. Hãy truyền tin bằng chim bồ câu, mời lang trung có y thuật cao nhất đến Lư gia trại. Dược liệu quý hiếm không cần tiếc rẻ, đem hết đến đây, hỗ trợ thiếu chủ cùng nhau chống dịch. Rõ.
Chiếu tích. Hy vọng lựa chọn của ta là đúng. Tại sao lại không tìm thấy nguồn ô nhiễm nhỉ? Những thứ dân trại có thể ăn chỉ có bấy nhiêu đây. Tại sao lại không thể tra ra rốt cuộc là chỗ nào bị ô nhiễm chứ? Lư công tử, ăn chút gì đi. Ta và họ ăn uống giống hệt nhau. Tại sao ta không mắc bệnh mà họ lại mắc bệnh? Sự khác biệt giữa chúng ta là gì? Chẳng lẽ là vì ta đến từ tương lai, đã từng tiêm vaccine? Nhưng mà ta đâu có tiêm vaccine dịch tả đâu. Hơn nữa, ta là xuyên không bằng linh hồn, nguyên chủ cũng đâu có tiêm vaccine. Còn điều gì mà ta khác với họ nữa? Hóa ra là nước. Lẽ ra ta phải nghĩ đến sớm hơn mới đúng. Chu kỳ ủ bệnh của dịch tả này là từ 1 đến 3 ngày. Bà Tam và những người khác đi giặt đồ ở bờ sông. Chính là sau khi từ bờ sông trở về, họ mới bắt đầu phát bệnh. Lư công tử, nghe nói mấy ngày trước có người nhìn thấy ở con sông đầu thôn vứt ngổn ngang xác của mấy con dã thú. Mau, gọi họ vào đây, ta muốn họp. Là đầu độc. Bây giờ không phải là lúc truy cứu thân phận kẻ hạ độc. Hướng Vãn, cô đi điều động toàn bộ tiền vốn có thể huy động trong trại, mua dược liệu phòng dịch, phèn chua, quán trúng, ngải cứu và cây xương bồ, dùng để thanh lọc nguồn nước. Càng nhiều càng tốt. Dược liệu phòng dịch. Đúng rồi. Còn có mấy quả quýt bị mốc. Nhất định phải tìm loại có đốm mốc màu xanh lục. Càng nhiều càng tốt. Vâng. Lăng Sương, nàng đi điều phối toàn bộ cồn trong trại để tiến hành khử trùng toàn diện cho sơn trại. Xưởng trưng cất làm việc không nghỉ, sản xuất thêm nhiều cồn nữa. Bà Tam, bà phải phái người lên thượng nguồn con sông, dọn sạch những xác động vật đó. Nhớ kỹ, khi dọn dẹp những cái xác đó phải mặc đồ bảo hộ kín mít. Sau khi đưa xác ra khỏi nguồn nước, phải đem đi thiêu hủy hoàn toàn. Được. Từ Phúc, thời gian này vất vả cho ngươi rồi. Toàn bộ nguồn nước trong trại của chúng ta tạm thời giao cho ngươi xử lý. Ngươi nhất định phải lên thượng nguồn, tìm kiếm những nguồn nước chưa bị ô nhiễm, mang về trại. Vâng. Đại bá, hôm nay người đến đây vì chuyện gì? Tiểu Trấn. Đại bá, không thể khuyên con rời khỏi nơi này để tránh dịch. Nhưng đại bá cũng không thể nhìn con lâm vào hiểm cảnh. Cho nên ta đã bảo Tùy Phong điều động y giả trong tộc đến giúp một tay, đồng thời mang theo rất nhiều dược liệu. Theo lộ trình, ngày mai chắc là sẽ đến Lư gia trại. Con thay mặt toàn thể bách tính cảm tạ ân cứu mạng của đại bá. Phạm Dương Lư thị chưa bao giờ xuất hiện kẻ không có trách nhiệm. Đại bá và toàn bộ Phạm Dương Lư thị sẽ làm hậu thuẫn cho con. Vâng. Ta thật ngốc quá. Ta chỉ biết penicillin đó được chế tạo ra từ quýt, nhưng ta không biết rốt cuộc nó được làm ra như thế nào. Biết sớm vậy thì tôi đã nên nhai nuốt hết toàn bộ sách giáo khoa toán, lý, hóa, ngoại ngữ luôn cho rồi. Tuyệt đối không để kiến thức trôi tuột khỏi não của ta dù chỉ một chút. Làm thôi. Dù sao cũng là nuôi cấy khuẩn, lên men, tinh chế và thanh lọc.
có thành công hay không đều trông cậy vào lần này cả. Phu chủ, ngài làm quên ăn quên ngủ như vậy thật sự không ổn đâu. Cả cái trại này đều đang trông chờ vào ngài đấy. Thời gian còn lại không nhiều nữa. Ta dám chắc bọn chúng đang trên đường đến tấn công chúng ta. Chỉ là vì kiêng dè trại chúng ta đang có dịch bệnh, The film was translated and nên muốn ngồi mắt ăn narrated bát by vàng mà thôi. Vậy ngài càng nên nghỉ ngơi cho tốt, không phải sao? Thứ ta cần bây giờ là thời gian. Nếu chúng ta có thể khống chế được dịch bệnh trước khi Tào Bang đánh tới, thì đừng nói là một Tào Bang, dù là 10 Tào Bang, ta cũng chẳng sợ. Đúng rồi, chuyện ta bảo nàng điều tra hôm nọ đã điều tra rõ chưa? Ta đã hỏi qua rồi. Mấy hộ gia đình đó vì không nhận ra khoai mì nên đã đào nhầm. Thứ họ ăn là một loại cây rất giống với khoai mì, cho nên khoảng thời gian đó mấy nhà họ ăn đều là thứ này. Đúng vậy, cát căn cầm liên thăng có thể thanh nhiệt hóa thấp, điều khí hòa trung, vừa khớp để điều trị chứng thấp nhiệt ở trung tiêu, gây nôn mửa tiêu chảy nhiều lần kèm theo khát nước, phát sốt. Mau dẫn người cùng nhau lên núi hái cát căn. Hái hết cát căn về đây. Lư Gia trại, tiểu trấn thế nào rồi? Lang Trung, trại chủ thân thể quá mức suy nhược, vừa mới lại bị ngoại tà xâm nhập, cơn sốt cao mãi không dứt. Nếu ngài ấy có thể bình an vượt qua đêm nay thì cũng không có gì đáng ngại. Nhưng nếu ngài ấy không qua khỏi, Trấn ca thân thể vốn dĩ rất tốt, sao đột nhiên lại đổ bệnh thế này? Trại chủ ngài ấy đã ở trong trạng thái tâm lực kiệt quệ quá lâu rồi. Không hiểu sao vừa rồi đột nhiên lại lơi lỏng. Chính vì vậy mới dẫn đến ngoại tà xâm nhập. Rốt cuộc vừa rồi đã xảy ra chuyện gì vậy? Phu chủ phát hiện mấy người bệnh tự nhiên khỏi là do nhầm lẫn củ cát căn này mà đem đi nấu ăn như khoai mì. Ngài ấy vốn muốn để mọi người cùng lên núi hái cát căn, thế nên mới ngã bệnh. Cát căn. Đúng, ta nhớ ra rồi, là cát căn cầm liên thăng. Vị thuốc này quả thực đối ứng với chứng bệnh này. Nếu kiên trì uống thuốc này, chỉ cần một thời gian nhất định sẽ chữa khỏi bệnh này. Ta đi hái cái thứ cát căn gì đó, quay lại. Tứ Phúc huynh đệ, ngươi không biết cát căn trông như thế nào, cũng không biết chúng mọc ở đâu. Hướng Vãn, ngươi dẫn Tứ Phúc huynh đệ đi hỏi mấy nhà đó, để họ dẫn đường. Cháu dâu, con cũng sớm về nghỉ ngơi đi. Mấy ngày nay tiểu trấn vẫn luôn không nghỉ ngơi, con cũng không nghỉ ngơi chút nào. Như vậy không được đâu. Mạng của con là do phu chủ cứu, con phải ở lại trông chừng ngày ấy. Nếu ngày ấy có thể tỉnh lại, tất nhiên là vạn sự tốt lành. Nếu như con cũng chỉ đành đi theo ngày ấy. Có phải có gì khó nói không? Ta có một phương thuốc bí truyền, có lẽ có thể đánh thức trại chủ. Nhưng thuốc này công hiệu mạnh, cực kỳ tổn hại thân thể, có lẽ sẽ gây ảnh hưởng không nhỏ đến thân thể của trại chủ. Cho nên ta nghĩ ra một cách khác.
chính là để người khác uống bát thuốc này, sau đó dùng máu của người đó làm thuốc dẫn, mới có thể trung hòa dược tính của thuốc này. Chỉ là thử thuốc rất nguy hiểm. Người thử thuốc có thể chẳng lẽ không còn cách nào khác sao? Thứ lỗi cho tại hạ tài hèn sức mọn. Đây đã là kế sách tốt nhất mà ta có thể nghĩ ra rồi. Nếu uống thuốc này thì xác suất phu chủ tỉnh lại sẽ là bao nhiêu? 3 phần. Ta vừa nói rồi, thuốc này công hiệu mạnh, cực kỳ tổn hại thân thể. Cô từ nhỏ đã chịu nhiều vất vả, nền tảng sức khỏe vốn đã yếu. Cô mà uống bát thuốc này vào, e là cả đời này cô cũng không thể sinh con được nữa. Lâm tiểu thư, cô cũng quá lỗ mãng rồi. Ta vừa nói rồi mà, thuốc này công hiệu mạnh. Cô uống một hơi hết sạch thế này, không đau đớn tột cùng mới là lạ. Các người bị gì vậy? Tộc trưởng, ngài cũng không cần quá lo lắng. Tình trạng của Lâm cô nương tuy có vẻ nguy hiểm, nhưng thực ra vượt qua được là ổn thôi. Nền tảng sức khỏe của cô ấy rất tốt, chỉ cần tĩnh dưỡng cho tốt, sau này vẫn có thể có đứa con của riêng mình. Trại chủ, trại chủ, trại chủ, trại chủ, ngài tỉnh lại đi. Ngài nói không giữ lời. Ngài đã nói ngài sẽ bảo vệ chúng ta. Trại chủ, ngài mau tỉnh lại đi. Trại chủ, ngài tỉnh lại đi. Các người làm cái gì vậy? Trại chủ chỉ là hôn mê thôi, huynh ấy đâu có mất mạng. Có thể đừng khóc lóc như đưa đám thế không? Thật quá đáng sợ. Đúng vậy, bọn họ vừa vào, thấy phu chủ hôn mê bất tỉnh, liền bắt đầu khóc lóc. Không có việc gì thì đều đi làm việc đi. Đi đi, đi làm việc đi. Đi đi. Trại chủ. Tẩu tẩu, thương đội đến báo, khi Quảng Bình Vương rút lui, hắn đã dẫn theo Hắc Kỵ quân tiến về phía sơn trại của chúng ta. Sáng mai sẽ tới nơi. Đây là sợ chúng ta chưa mất mạng hẳn sao? Hết vòng này đến vòng khác, nội yêu ngoại hoạn không dứt. Lưu công tử từng nói, giáp trụ của Hắc Kỵ quân là do ngài ấy thiết kế. Những kỵ binh đó quả thực chính là cỗ máy lấy mạng người di động, hoàn toàn không có nhân tính. Lần này chúng ta mất mạng chắc rồi. Liên hoàn kế của tiên sinh, Lư gia trại chắc chắn sẽ tan thành cho bụi. Tất cả đều là chủ ý của vương gia. Lư gia trại bị lây dịch bệnh, rồi dẫn dụ Hắc Kỵ quân vào. Lư gia trại chắc chắn sẽ không còn một mống. Hắc Kỵ quân đắc thắng, mang theo dịch bệnh trở về quân doanh, rồi lại lây cho những binh sĩ khác. Như vậy, hai đối thủ bị tiêu diệt cùng một lúc. Vương gia thật cao tay. Đám Hắc Kỵ quân này dù có bản lĩnh tung hoành thiên hạ, cũng chẳng thể chống lại mưu kế nhỏ của vương gia. Nếu Hắc Kỵ quân thực sự tấn công thì làm sao đây? Hay là dùng nỏ đẩy lùi địch giống như lần trước? Không được. Nỏ tuy rằng chế tác tinh xảo, nhưng dù sao cũng không phải vũ khí lấy mạng người trên chiến trường. Hơn nữa Hắc Kỵ quân là đã lăn lộn qua vô số trận chiến đẫm máu, đối đầu trực diện với chúng ta chỉ có đường mất mạng. Vậy phải làm sao? Đúng rồi, ta từng nghe Lưu công tử nhắc qua một lần. Ngài ấy tìm Thất thúc làm đồ gốm, đã chế tạo một loại vũ khí đặc biệt, nói là để đối phó với Hắc Kỵ quân sau này. Chính là không biết để ở đâu rồi. Có thứ đó sao? Sao ta không biết nhỉ? Có thì có ích gì chứ? Các ngươi có biết dùng không? Ta có thể biết một chút.
Trại chủ, lúc nào đã dạy ngươi? Mặc kệ đi, ta đi tìm ngay đây. Dù có phải liều cái mạng này, ta cũng phải thay Trấn Ca giữ vững Lư Gia Trại. Bên ngoài Lư Gia Trại, thủ lĩnh, hay là ta quay về xem sao? Thủ lĩnh Hắc Kỵ quân, tướng quân từng nói, người của Quảng Bình Vương vô cùng xảo quyệt, tuyệt đối không được tách lẻ, đề phòng kế phân binh của địch. Đi. Địch sắp tới rồi. Các người chuẩn bị thế nào rồi? Như vậy thực sự được sao? Lư công tử từng nói, không thấy quỷ, không giăng dây. Giăng dây, nhanh lên, trốn vào trong hẻm núi. Dù nghe thấy gì, nhìn thấy gì, cũng không được ra ngoài, không được lên tiếng. Nhớ kỹ, tuyệt đối không được phát ra bất kỳ tiếng động nào. Kẻ nào ở đây giả thần giả quỷ? Tiền phong doanh Hắc Kỵ quân, Bách phu trưởng Lý Kiến Trung ở đây, có dám ra đây đấu một trận không? Cẩn thận. Thủ lĩnh, đám người này chỉ là lũ tạp nham, lấy gậy gỗ ném chúng ta chơi thôi. Đợi đã. Chuyến đi này chỗ nào cũng thấy quỷ dị. Đám quân Quảng Bình kia vào núi là biến mất. Nơi này lại rõ ràng có mai phục, e là có bẫy. Thủ lĩnh, có phải ngài quá cẩn thận rồi không? Trói tay trói chân như vậy, chẳng lẽ muốn chúng ta ở đây không làm gì cả sao? Lão tử có thể sống đến giờ chính là nhờ sự cẩn thận. Thực giả hư chi, hư giả thực chi, công khai lộ ra, sơ hở như vậy, chắc chắn đã sớm có mai phục. Đừng tưởng chỉ có mình ngươi đọc binh pháp. Hắc Kỵ quân ai nấy đều từ núi xác biển máu mà đi ra, còn sợ mai phục sao? Đi. Đứng lại. Cứu mạng. Cứu mạng với. Hư giả thực chi, thực giả hư chi. Nơi cố tình bắn tên ra, chắc chắn có mai phục. Ngược lại, nơi trông có vẻ phía trước có mai phục mới chính là đường sống duy nhất. Đi đường này. Bọn chúng cứ thế chạy rồi. Chậm lại. Thủ lĩnh, phía trước hình như có người. Hình như là điếu tử quỷ. Các người có thấy thanh đao trong tay ngài càng không nghe lời không? Bộ giáp trên người ngày càng nặng hơn rồi. Câm miệng. Kẻ nào còn dám làm loạn quân tâm, lấy mạng không tha. E là có kẻ dùng bù nhìn ở đây, giở trò quỷ. Chúng ta vẫn nên nhanh chóng rời khỏi đây thôi. Đi. Phu chủ, ngài tỉnh rồi. Đã xảy ra chuyện gì vậy? Quảng Bình Vương bại trận, nơi này đã bị Hắc Kỵ quân chiếm đóng. Đêm qua, có một đội Hắc Kỵ quân lẻn lên núi, không biết có ý đồ gì. Chúng ta không dám đối đầu trực diện, cũng sợ chúng lẻn đến cửa trại, lại sợ chúng công thành. Cho nên, họ dùng địa lôi phải không? Họ có biết cách sử dụng không? Là Lâm Hướng Vãn. Còn có Từ Phúc nữa. Ai cho họ xông pha trận mạc chứ? Phu chủ, những thứ kỳ lạ của ngài chỉ có Lâm Hướng Vãn mới biết dùng, cộng thêm Từ Phúc từ bên cạnh hỗ trợ, ta tin tưởng bọn họ. Ngài vừa mới tỉnh lại, ta đi gọi đại phu cho ngài.
Phu chủ, ngài tỉnh rồi. Chậm đã. Lâm Hướng Vãn đâu? Cô có bị thương không? Không có. Các người có biết không? Hắc Kỵ Quân, Tào Bang, còn cả Thanh Trúc Đường hoàn toàn không giống đám giang hồ ô hợp mà các ngươi từng gặp trước đây không? Bọn chúng tuy đầu óc đơn giản, nhưng sức chiến đấu cá nhân thì cực kỳ khủng khiếp. Ngay cả Từ Phúc huynh đệ cũng chỉ là người bán rau thôi. Ngươi còn dám xông lên phía trước? Các ngươi không cần mạng nữa sao? Trấn ca, lần này còn nhờ có Lâm cô nương. Đám Hắc Kỵ Quân đó một tên cũng không còn. Nói thừa, Địa Lôi chính là ác mộng của Lục quân đấy. Mấy tên Hắc Kỵ Quân đó thì tính là cái gì? Các ngươi còn chuyện gì giấu ta? Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Phu chủ, ngài đừng trách Hướng Vãn nữa. Tiểu Trấn, con đừng trách cô ấy. Cùng lắm thì cả Lư gia trại của các người rời đến Phạm Dương. Phạm Dương Lư thị ta vẫn có thể xây dựng lại một tòa thành mới. Chờ đã, ai nói chúng ta muốn từ bỏ tòa thành này? Các ngươi còn chuyện gì nữa? Hướng Vãn dẫn Hắc Kỵ Quân đến Hậu Sơn, định dùng Địa Lôi để nổ mất mạng bọn chúng. Nhưng ai ngờ uy lực của Địa Lôi quá lớn, làm sập cả Hậu Sơn, còn giải phóng cả những oan hồn bên trong đó ra ngoài. Cái gì cơ? Oan hồn? Các ngươi đang diễn liêu trai với ta đấy hả? Tất cả là lỗi của ta. Lưu công tử, ngài cứ phạt ta đi. Phu chủ, Hướng Vãn cũng là vì Lư gia trại thôi. Được. Vậy các ngươi nói xem, những oan hồn đó trông như thế nào? Trấn ca, khi chúng ta đến nơi, phát hiện những tên Hắc Kỵ Quân bị Địa Lôi nổ mất mạng, giáp trụ trên người bọn chúng đều bị hút vào trong hang động. Ngay cả kiếm cũng bay vào trong đó. Oan hồn đó thực sự quá lợi hại. Thiết giáp bị hút vào trong hang núi. Vậy ý của ngươi là những chiến binh đó sở dĩ bách chiến bách thắng là vì trên người bọn chúng bao phủ bởi thiết giáp. Đao thương cung tiễn của ta rất khó làm tổn thương bọn chúng, phải không? Quả thực có chuyện này. Ngài có phải bị oan hồn nhập xác rồi không? Tất cả là lỗi của ta. Ca, trời đất, các ngươi đã sắp đặt bao nhiêu thuốc nổ vậy? Chúng ta đã dùng hết những gì có thể dùng trong kho rồi. Đỉnh thật, đúng là không biết gì thì không sợ. Xảy ra vụ nổ lớn như vậy, các ngươi vậy mà vẫn sống sót trở về, ta phải thắp hương cảm tạ trời đất rồi. Lượng thuốc nổ lớn như thế, các ngươi một người cũng không bị thương. Nói xem, ai là người đặt? Lâm cô nương đã nói, khi chúng ta cho nổ, phải trốn vào trong hốc núi. Cũng được, còn biết giữ khoảng cách an toàn. Vậy cô làm sao đảm bảo không có ai bị thương? Lâm cô nương đã nói, không thấy ma thì không bắn. Ma? Cái hang động ma ám đó ở đâu? Ở đằng kia, ngày đó. Sự giàu sang phú quý này cuối cùng cũng đến tay ta. Kể từ khi xuyên không đến thời đại này, vận may của ta trở nên tốt hơn, trí nhớ cũng theo đó mà tốt lên. Những kiến thức tưởng chừng đã quên, vậy mà bằng một cách kỳ lạ lại quay trở lại trong đầu ta. Không biết đây là kim thủ chỉ của ta, hay là phúc lợi khi ta ở đây giả làm vị cứu thế nhỉ? Hay là thiên đạo của thời loạn thế này cũng bị nhan sắc tuyệt trần của ta khuất phục, mà đặc biệt ban cho ta khí vận. Tiểu Trấn,
Rốt cuộc con nghĩ thế nào? Nghĩ thế nào là thế nào? Đại bá, người đang nói gì vậy? Cháu dâu họ Lâm, đối với con tình thâm nghĩa trọng, lúc nguy nan, cũng không muốn sống tạm bợ. Chẳng lẽ con không có chút cảm giác nào sao? Vậy con nên có cảm giác gì? Cháu dâu biết rõ con tính mạng nguy kịch, vẫn chọn cùng con sinh tử có nhau. Lâm cô nương, để cứu mạng con, chẳng tiếc thân mình thử thuốc, còn dùng cả tính mạng để bảo vệ Lư gia trại. Hai cô gái đều là những cô gái xuất sắc hiếm có. Nếu con phụ lòng họ, lão tử nhất định thay cha con đánh quẻ chân con. Mọi lỗi lầm đều là do ta. Chia ở đâu? Các cô tùy ý chọn. Là chia ở đây, hay là chia ở đây, hoặc là chia ở đây, ta đều cam lòng. Lư công tử, chẳng lẽ là phát hiện nợ tình khó trả, nên quyết định dùng khổ nhục kế để ta và Lăng Xương tỷ tỷ đau lòng vì ngài sao? Khóa học lý thuyết quân sự của Nhan phu tử ta cũng có tham gia đấy. Không phải nói chứ, thực sự rất hữu dụng. Biết thế này, ta đã không dạy họ tam thập lục kế. Đây quả thực là tự mình vác đá đập chân mình mà. Lư công tử đây là đang đẩy một bài toán khó không thể giải quyết cho ta và Lăng Xương tỷ tỷ, bắt chúng ta thay ngài quyết định. Sao trước đây ta không nhận ra? Lư công tử, ngài lại là kẻ xảo quyệt, gian trá đến thế. Không ngờ phu chủ lại vô lại như vậy. Chắc là do mới khỏi bệnh nặng nên ngài quên mất nhà này có vợ giữ. Trông như thế nào rồi? The film was translated and narrated by M Media. Cô nương dừng tay. Ta sai rồi. Ta không dám nữa. Dừng tay. Tha mạng, ta không dám nữa mà. Sớm như vậy chẳng phải tốt rồi sao? Hưởng phúc tề nhân chẳng phải tốt sao? Thật hối hận. Tại sao mình không học ngành cơ điện? Tại sao ngay cả điện tử cũng chế tạo ra được mà lại không làm nổi một chiếc điện thoại? Ngày thứ 349, nhớ điện thoại. Mọi người đều đang sống những ngày tháng ngày càng tốt đẹp, nhưng ta thực sự chán quá đi. Lăng Xương không cho ta uống rượu, nói uống rượu hại thân. Hướng Vãn lại không cho ta nghe nhạc. Hơn nữa ở đây lại không có trốn lẩu xanh kỹ viện. Nơi duy nhất có thể nghe nhạc đều là ở lớp học âm nhạc trong đại viện. Ông trời muốn diệt ta mà. Trấn ca, Trấn ca ơi, Trấn ca, trận chiến giữa Quảng Bình Vương và Hắc Kỵ quân đã kết thúc rồi. Kết cục thế nào? Hắc Kỵ tướng quân tử trận, Hắc Kỵ quân giờ đã thuộc về Quảng Bình Vương. Vậy nên mục tiêu tiếp theo chính là chúng ta. Có khả năng cuối cùng cũng có việc để làm rồi. Hy vọng tên họ Nhan kia mạng đủ cứng để ta chơi đùa thêm một thời gian. Đi. Lư gia trại, quả nhân cuối cùng cũng đến rồi. Các người hãy chuẩn bị cho thật tốt để đón tiếp quả nhân. Vương gia, Lư gia trại này nay đã khác xưa. Xin vương gia hãy cẩn trọng. Tiên sinh lo xa quá rồi. Tiên sinh chưa từng thấy đội quân trọng giáp tinh nhuệ của quả nhân. Họ trên chiến trường là vô địch thiên hạ.
dù là tên bắn hay binh khí, đều không thể làm họ bị thương dù chỉ một chút. Hơn nữa, đội quân trọng giáp của quả nhân dàn trận xung phong, đến nay chưa ai cản nổi. Chỉ dựa vào cái Lư gia trại nhỏ bé này thì có đáng là bao. Dàn trận, xông lên cho bổn vương. Vương gia cẩn thận, e là có bẫy. Sáng lạnh chiều đổi, là điều đại kỵ trong quân. Xông lên cho ta, lên. Vương gia, vương gia, vương gia, nơi này hung hiểm. Nếu trên tường thành có phục binh thì chúng ta, Tạ tiên sinh cứ yên tâm. Dù có mai phục cũng không tiêu diệt nổi đội trọng giáp của ta. Vương gia, mau chạy đi, mau. Vương gia, chạy mau. Thế là chạy rồi sao? Nam châm điện của ta còn chưa phát huy uy lực thực sự mà đã chạy rồi. Thật chẳng thú vị chút nào. Đó là nhờ thủ đoạn anh minh của trại chủ. Nam châm vừa xuất hiện vẫn là vô địch thiên hạ. Kẻ chạy nhanh nhất kia có phải chính là Quảng Bình Vương Nhan Thế Minh? Còn kẻ kia có phải là kẻ bày mưu hại mất mạng mười mấy mạng người của Lư gia trại chúng ta? Tạ tiên sinh. Và cả kẻ kia nữa chính là kẻ nhiều lần đến quấy nhiễu, muốn đối đầu với Lư gia trại chúng ta. Kẻ thù không đội trời chung, Tào bang chủ. Trại chủ, ngài cuối cùng cũng nhớ tới bọn chúng rồi. Quân tử báo thù, 10 năm chưa muộn. Vở kịch hay của chúng ta chính thức bắt đầu. Nghe gì chưa? Tụ Hiền tiểu lâu ở huyện Phong, Quảng Bình Vương hình như bị quỷ ám rồi. Chuyện phiếm về Quảng Bình Vương mà các ngươi cũng dám truyền tai nhau sao? Có bao nhiêu cái đầu cho đủ đây? Có thời gian rảnh rỗi thế này, chi bằng đi xem tờ cáo thị treo thưởng 1000 vàng cầu mật rắn kia đi. Cáo thị gì cơ? Nghe nói có một vị phú thương đang treo thưởng giá cao để tìm mật của một loại rắn độc. Một viên mật rắn thưởng tới 1000 lượng vàng đấy. 1000 lượng vàng? Thật hay giả vậy? Thời thế này 1000 lượng vàng mua được bao nhiêu con rắn chứ? Cho ta 1000 lượng vàng, dù có bao nhiêu rắn ta cũng xoay sở được cho hắn. Cái tin đồn không đáng tin này nghe là biết giả rồi. Ai nói thế? Nghe nói con rắn đó độc lắm. Phú thương đưa tiền là tiền bán mạng, thế nên giá mới cao như vậy đấy. Trưởng quỹ, tại Tụ Hiền tiểu lâu có phải có một vị phú thương họ Trịnh không? Ta muốn bán mật rắn. Mật rắn kịch độc như thế này mà vẫn giữ được độ hoàn hảo như vậy, chắc chắn là được mổ ra từ rắn sống. Hoàn mỹ, quá hoàn mỹ. Mật rắn vẫn chưa đủ. Nếu còn có người cung cấp được, đừng nói là 1000 lượng, 2000 lượng ta cũng mua. Rốt cuộc trong đầu ngươi đang nghĩ cái gì vậy? Nhan phu tử không lo dạy học cho tốt mà lại đi bày trò lừa người thế này. Thật là ngươi không hiểu đâu. Đây là sự lãng mạn của đàn ông, dùng cách riêng của mình để báo thù. Phu chủ lại nói đùa rồi. Chẳng qua ngài muốn để Nhan phu tử tự tay báo thù mà thôi. Nhan phu tử trí tuệ vô song, chỉ là tay trói gà không chặt. Nếu so về mưu lược, Quảng Bình Vương chắc chắn sẽ bại. Nhưng mà báo thù thì liên quan gì đến việc thu mua mật rắn? Lầu 2 của tiểu lâu, để ta kể cho các ngươi nghe một câu chuyện. Trước kia có 2 quốc gia đối địch. Họ biết rằng nếu hai bên một khi khai chiến, vừa tốn người lại tốn của, thế nên họ vẫn duy trì một mối quan hệ mong manh. Một vị danh thần trong đó tên là Quản Trọng. Ông ấy đã đưa ra một kiến nghị, khiến quốc quân và đại thần đều chuyển sang mặc vải dệt từ sợi cát đê. Cát đê hả? Cát đê là loại vải đặc trưng của nước địch. Quản Trọng đề nghị với thương nhân nước địch rằng giá mỗi xấp vải là 30 cân đồng. Thu mua giá cao, càng nhiều càng tốt, giống như tình cảnh của huyện Phong hiện tại vậy. Đúng, chính là như vậy. Thương nhân trọng lợi lần lượt mở ra ngành nghề dệt cát đê.
Bách tính vì muốn mua cát để kiếm tiền. 1 năm trôi qua, nước địch phát triển gấp 10 lần. Giá lương thực tăng vọt, buộc phải dựa vào nhập khẩu. Lúc này, Quản Trọng đột ngột hạ lệnh đóng cửa biên giới, cấm tuyệt mọi giao thương. Nước địch nhìn thấy vải dệt không bán được, lại không đổi được lương thực. Bách tính đói khát cùng cực, lần lượt bỏ trốn. Quản Trọng nhân cơ hội cho họ nhập hộ tịch, để họ khai khẩn đất hoang, sản xuất lương thực. Đây quả thực là lấy mạng người không giao. Hướng Vãn muội muội vẫn chưa hiểu sao. Phu chủ, đây là đang tự ví mình với Quản Trọng, đang đợi muội khen hắn đấy. Vậy nên lấy mạng bọn chúng thì tính là báo thù gì chứ? Chúng ta chính là phải nhìn chúng xây lầu cao, nhìn chúng yến tiệc linh đình, rồi lại nhìn chúng lầu cao sụp đổ. Đây mới là báo thù thực sự. Thư phòng của phủ Quảng Bình Vương. Đừng mà, đừng mà. Các ngươi là ai? Các ngươi là ai? Các ngươi vẫn chưa chịu buông tha sao? Các ngươi đừng hại quả nhân vô tội. Vương gia, vương gia. Giúp quả nhân, giúp quả nhân. Quả nhân ra lệnh cho các ngươi đều phải mất mạng. Quảng Bình Vương điên rồi, các ngươi mau xông lên, mau vào trong. Trại chủ, Quảng Bình Vương tỉnh mộng. Một đao lấy mạng Tạ tiên sinh. Lão thất phù này cứ thế mà xong đời rồi. Tên này rốt cuộc là loại máy lấy mạng người nhãn hiệu gì vậy? Đến mức không phân biệt địch ta như thế, ta còn trơ mắt ra. Nhìn tòa nhà sụp đổ, hối hận muộn màng, một mình lẻ loi đến trước mặt chúng ta. Lại còn lập cái hẹn 3 năm, hét lớn một tiếng, 30 năm Hà Đông, 30 năm Hà Tây, chớ khinh thiếu niên nghèo. Phu chủ, ngài cũng nên tích chút khẩu đức đi. Tạ tiên sinh tuy đã mất mạng, nhưng Quảng Bình Vương vẫn còn đó. Hay là chúng ta đi tặng chút hơi ấm cho Quảng Bình Vương và Tào bang chủ đi. Chặng đường cuối cùng này cũng nên có người tiễn đưa mới phải. Tên họ Tạ kia mất mạng rồi, lại là do chính Quảng Bình Vương lấy mạng. Báo ứng, báo ứng. Tên họ Tạ kia, ngươi tính toán đủ đường thì sao nào? Chẳng phải cũng mất mạng trong tay tên điên Quảng Bình Vương đó rồi sao? Báo ứng, chạy đâu? Tào bang chủ, đã lâu không gặp. Lư trại chủ đó sao? Ta biết mục đích các ngươi vào thành. Chúng ta là người cùng hội cùng thuyền mà. Cùng hội cùng thuyền mà. Sao ta lại không biết? Tào gia bang và Lư gia trại chúng ta lại trở thành người cùng hội cùng thuyền rồi. Lư trại chủ, chiêu ngàn vàng mua mật rắn này của ngươi, không tốn một binh một tốt đã diệt được Quảng Bình Vương, thật là đại tài. Tào mẫu ta thật sự vô cùng cảm phục. Chỉ tiếc là nếu sớm phát hiện ngươi có chí lớn như vậy, ngươi nói xem, ta việc gì phải bỏ gần tìm xa, đi đầu quân cho cái thứ Quảng Bình Vương kia chứ? Thật hồ đồ mà. Lão hồ đồ, ta nhớ ngươi từng nói ngươi với Lư gia trại chúng ta có mối thù không đội trời chung mà. Bây giờ ngươi nói như vậy, không sợ những huynh đệ đã mất mạng của ngươi bật nắp quan tài lên sao? Đâu có, đó đều là những kẻ ngoài không quan trọng. Sao có thể so được với tình giao hảo bao năm nay của chúng ta chứ? Đúng rồi, trại chủ, ta theo Quảng Bình Vương bao nhiêu năm nay, ta hiểu rõ hắn như lòng bàn tay. Kho báu của hắn ở đâu, ta đều biết hết. Ta sẽ dẫn ngươi đi. Ta từng thấy kẻ vô liêm sỉ, nhưng chưa từng thấy kẻ nào vô liêm sỉ như ngươi. Ngươi cùng Tạ tiên sinh cấu kết, làm ô nhiễm nguồn nước Lư gia trại ta, khiến cho trên dưới Lư gia trại ta trăm miệng ăn đều nhiễm dịch tả. Còn nhân lúc trại ta trải qua dịch bệnh, dẫn Hắc Kỵ quân tới,
muốn khiến chúng ta toàn quân bị diệt. 想要让我们全军覆没， Mối thù sâu nặng như vậy, 如此深仇大恨， đâu phải muốn bỏ qua là bỏ qua được. 是那么容易过去的。 Lư trại chủ, 卢堡主呀， ngươi phải minh giám. 明鉴呐！ Cái này không thể trách ta được, đó đều là do tên họ Tả kia. Tên họ Tả kia chỉ dẫn ta. 谁与我的？ Ta cũng là thân bất do kỷ mà. 邪不是？ Trại chủ, 哎呀，堡主啊， ngươi đại nhân đại lượng, hãy tha cho Tào mỗ một lần đi. 我曹某一把吧。 Cầu xin ngươi đó, 放你一个人， tha cho ngươi rời đi. Đúng, tha cho ta một mạng. Ngươi hãy hỏi những huynh đệ sau lưng ta đây. 兄弟们， Ngươi hãy hỏi lại những dân trại bị ngươi đầu độc. 毒害的寨民们， Ngươi hãy hỏi lại 10 mấy mạng người bị ngươi hại mất mạng, 10条人命， xem họ có đồng ý không. Thế được thôi, ngươi cũng xuống dưới đó bồi táng cùng huynh đệ của ngươi đi. Phủ Quảng Bình Vương, các ngươi bỏ xuống cho ta. Bỏ xuống cho ta. Bỏ xuống. Bỏ xuống. Bỏ xuống. Đó đều là đồ của quả nhân. Mấy nhà xung quanh đã đánh tới nơi rồi. Ngươi còn ở đây làm cái vẻ vương gia gì nữa? Ngươi bây giờ muốn binh không binh, muốn tiền không tiền, muốn lương thực không lương thực, còn làm cái vương gia gì nữa? Lương thực của ta đâu? Tiền của ta đâu? Trọng giáp tinh nhuệ. Trọng giáp tinh nhuệ của ta đâu? Mọi người đều đi bắt rắn rồi. Căn bản không ai quản lương thực. Trọng giáp tinh nhuệ chẳng phải đã tự mình đưa đến Lư gia trại. Toàn quân bị diệt rồi sao? Cái gì mà tiền của ngươi? Tất cả đều là tiền của chúng ta. Không thể nào. Không thể nào đâu. Không thể nào. The film was translated Không thể nào đâu. and narrated by M. Ta biết là các ngươi. Chắc chắn là các ngươi. Ta mới là đứa con khiến cha tự hào nhất. Nhan Học Khanh đó là cái thá gì chứ? Không được. Các ngươi đều đáng mất mạng. Ta lấy mạng các ngươi. Ta lấy mạng các ngươi. Các ngươi đều đáng mất mạng. Ta lấy mạng, ai cũng đáng mất mạng. Đây chính là lý do người hại mất mạng cả nhà ta sao? Thật là không thể lý giải nổi. Oan hồn đòi mạng thì đã sao? Ta đây, phong quang nhất thời. Người Nhan Học Khanh tính là cái thá gì? Chẳng qua cũng chỉ là một tên mọt sách. Ngươi chẳng qua là dựa vào mấy trò bàng môn tả đạo của Lư Trấn mà may mắn thắng được ta thôi. Nói cho cùng, ngươi vĩnh viễn không bao giờ thắng được ta, đồ phế vật. Vậy thì hãy cùng đối đầu đi. Dùng vũ lực sở trường của ngươi đi. Ngươi mãi mãi vẫn là một tên phế vật, hiểu chưa? Nhan Học Khanh, ngươi vĩnh viễn không bao giờ thắng được ta. Cha, mẹ, mối thù của hai người con đã báo rồi. Sự ấm áp của ngươi đã trao hết rồi. Kỹ thuật bắn cung luyện tốt đấy, không sao cả. Họ biết nặng nhẹ, sẽ không đến gây sự với ta đâu. Chẳng lẽ họ không sợ pháo điện tử của chúng ta sao? Trại chủ, ngài chưa từng nghĩ tới một chút ý định xưng bá thiên hạ sao? Não ta đâu có bị uống nước. Nghĩ mấy chuyện viển vông đó làm gì chứ? Trại chủ, đó là do ngài đại năng cao thâm khó lường. Thuốc nổ vừa ra, không một ai sống sót. Xi măng vừa ra thì càng kiên cố không thể phá vỡ. Huống hồ hiện nay chúng ta còn có pháo điện tử. Giữa ngàn quân vạn mã, lấy đầu kẻ địch dễ như trở bàn tay. Những thứ người nói đó là chuyện ta kể cho bọn trẻ nghe thôi. Chúng ta có thể thực tế một chút được không? Trại chủ, ta không hiểu. Ta thật không hiểu. Nếu ngài muốn thống nhất thiên hạ, căn bản không ai có thể ngăn cản. Nhưng tại sao ngài cứ co cụm ở Lư gia trại, không chịu ra ngoài? Nhưng ta chỉ muốn cùng vợ con sống cuộc đời bình yên thôi. Trại chủ, ý của ngài là hồng nhan họa thủy. Thôi, ta chỉ cần nghĩ đến mỗi ngày ta ăn gì, mặc gì, chơi gì. Ta không muốn ngày nào cũng phải nghĩ đến nhà này đánh trận, nhà kia tranh giành địa bàn, nhà nọ đến ám sát, nhà kia lại đến gây chiến. Ta chỉ muốn mỗi ngày an an tâm tâm cùng vợ con sống ẩn giật.
Như vậy chẳng phải tốt sao? Cho nên là địa bàn của Quảng Bình Vương đó, ai muốn thì cứ lấy đi. Dù sao ta cũng không có hứng thú. Bây giờ nơi để sống tạm đã tìm được rồi. Ai thích lấy thì cứ lấy. Đừng ai đến làm phiền bản trại chủ ngủ. Được không? Dừng. Có biết thế nhân bây giờ đều gọi ngài là gì không? Gọi ta là gì? Thiên tài phát minh nhỏ, Sơn Đại Vương thời mặt thế, hay là siêu cấp vô địch cứu thế chủ? Ngài là phu chủ mà. Có thể nghiêm túc một chút được không? Nói 3 câu đã không biết ngài đang nói gì rồi. Nói đi. Gọi ta là gì? Gọi ta là gì nào? Bọn họ ấy đều gọi ngài Cẩu Vương loạn thế. Đậu xanh. Được. Ta có thể không phải là người, nhưng các ngươi mới là chó. Ngài